Untitled nào, chúng ta phải tập chăm chỉ ít, vì chúng ta không có nhiều nguồn lực cho những vương quốc khác. Không có mấy anh cao to giúp đỡ, thiệt là cực kể luôn. Fecha sim I silibno my manjan do tangrin day. Chào mừng các bạn đến với buổi livestream đặc biệt hôm nay. Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá một thế lực oai hùng và đầy sức mạnh trên chiến trường sa mạc Odyssey, hùng sư. Trong lúc câu chuyện được kể, anh em có thể tranh thủ đến tọa độ để thu thập tài nguyên. Tôi sẽ ghi lại vị trí chính xác, hãy sẵn sàng, đến tọa độ trên màn hình, chiếm lấy tài nguyên và khẳng định bản lĩnh chiến binh. Hùng sư không chỉ là một thế lực đáng sợ mà còn mang trong mình tinh thần thống lĩnh và sức mạnh tuyệt đối. Giống như Sekhmet, nữ thần sư tử trong thần thoại Ai Cập, hùng sư đại diện cho sự thống trị, cơn thịnh nộ trên chiến trường và tinh thần bất khả chiến bại. Hãy cùng tôi bước vào câu chuyện về thế lực này. Welcome to today's special live stream. Today, we will explore a mighty and powerful force on the desert battlefield of Odyssey the Valiant. While the story unfolds, you can take the opportunity to gather resources at specific coordinates. I will mark the exact locations. Be ready. Head to the coordinates on the screen, claim the resources, and prove your warrior spirit. The Valiant is not just a fearsome force, but it also embodies leadership and absolute strength. Much like Sekhmet, the lion goddess from Egyptian mythology, the Valiant represents dominance, battlefield fury, and an indomitable spirit. Join me as we dive into the story of this powerful faction. Xin chào các bạn, chúng ta đã cùng nhau khám phá những thế lực hùng mạnh của thần thoại Ai Cập, Anubis, người dẫn dắt linh hồn, Horus, chiến thần và người bảo hộ vương quyền, Khepri, thần tái sinh và chu kỳ vĩnh hằng. Nhưng hôm nay, chúng ta sẽ đến với một thế lực mạnh mẽ và đáng sợ nhất, Sekhmet, nữ thần sư tử hiện thân của chiến tranh, cơn thịnh nộ và sự hủy diệt. Sekhmet, cơn thịnh nộ của thần mặt trời. Các bạn có bao giờ tưởng tượng một vị thần mang sức mạnh khủng khiếp, có thể tiêu diệt cả một nền văn minh chỉ trong chớp mắt không? Đó chính là Sekhmet, nữ thần có thân hình con người nhưng mang đầu sư tử dũng mãnh, với đôi mắt rực lửa và hơi thở thiêu đốt mọi thứ. Bà chính là vũ khí sống của thần mặt trời ra, được tạo ra từ cơn thịnh nộ của ông. Truyền thuyết kể rằng, vào một thời điểm nào đó, loài người đã phản bội thần ra, không còn tôn thờ ông và làm trái với trật tự mà các vị thần đã sắp đặt. Ra tức giận đến mức quyết định trừng phạt toàn bộ nhân loại. Và để làm điều đó, ông đã tạo ra Sekhmet từ chính hơi thở của mình. Sekhmet lao xuống trần gian như một cơn bão lửa. Móng vuốt của bà xé toạc kẻ thù, hơi thở của bà đốt cháy cánh đồng, và mỗi bước chân bà đi qua, mặt đất nhuộm đỏ máu. Không ai có thể ngăn cản cơn thịnh nộ của nữ thần sư tử này. Bữa tiệc máu và sự cứu rỗi. Nhưng rồi có một vấn đề xảy ra, Sekhmet trở nên không thể kiểm soát. Cơn khát máu của bà ngày càng lớn, bà giết chóc không ngừng, và nếu tiếp tục như vậy, cả nhân loại sẽ bị xóa sổ. Thần gia lúc này đã nguôi giận, nhưng lại không thể khiến Sekhmet dừng lại. Vì vậy, ông đã nghĩ ra một kế hoạch. Ông ra lệnh đổ hàng trăm bình bia pha với nước lựu đỏ xuống vùng đất nơi Sekhmet đang tàn sát. Khi Sekhmet nhìn thấy dòng nước đỏ, bà tưởng rằng đó là máu và uống nó trong cơn khát không thể cưỡng lại. Nhưng ngay sau khi uống, bà bắt đầu cảm thấy buồn ngủ, say sưa và cuối cùng rơi vào giấc ngủ sâu. Khi tỉnh dậy, cơn thịnh nộ của bà đã nguôi ngoai. Sekhmet không còn là kẻ hủy diệt vô tận nữa mà đã biến đổi thành một vị thần khác, Hathor, nữ thần của niềm vui, tình yêu và sự che chở. Sức mạnh của sự cân bằng. Câu chuyện về Sekhmet không chỉ nói về sự hủy diệt, mà còn về sự cân bằng giữa thịnh nộ và lòng nhân từ. Người Ai Cập tin rằng chiến tranh là cần thiết để bảo vệ vương quốc, nhưng nếu mất kiểm soát, nó có thể dẫn đến diệt vong. Sekhmet tượng trưng cho sức mạnh hoang dã, cơn giận dữ có thể quét sạch mọi thứ, nhưng cũng là bài học về việc kiểm soát và biến sức mạnh thành điều hữu ích. Các chiến binh Ai Cập cầu nguyện Sekhmet trước khi ra trận, mong bà ban sức mạnh và bảo vệ họ khỏi sự phá hủy do cơn giận của bà. Vậy là các bạn đã hiểu hơn về Sekhmet, nữ thần của chiến tranh và sự hủy diệt, nhưng cũng là biểu tượng của sự kiểm soát và lòng nhân từ. Chúng ta ai cũng có lúc tức giận, ai cũng có lúc muốn bùng nổ, nhưng quan trọng nhất là biết cách kiểm soát nó, giống như cách mà Sekhmet cuối cùng đã tìm thấy sự bình yên trong chính bản thân mình. Hello everyone, we've explored the powerful forces of Egyptian mythology together.
Anubis, the guide of souls, Horus, the god of war and protector of royal power, Khepri, the god of rebirth and the eternal cycle. But today, we will focus on the most powerful and terrifying force, Sekhmet, the lioness goddess, the embodiment of war, wrath, and destruction. Sekhmet, the wrath of the sun god. Have you ever imagined a deity with such overwhelming power that they could wipe out an entire civilization in the blink of an eye? That is Sekhmet, a goddess with a human body, but the head of a mighty lion, with fiery eyes and a breath that incinerates everything in its path. She is the living weapon of the sun god Eye, created from his fury. Legend has it that at one point, humankind betrayed Eye, stopped worshipping him, and went against the divine order set by the gods. Eye was so enraged that he decided to punish all of humanity, and to do so, he created Sekhmet from his very breath. Sekhmet descended to the mortal world like a storm of fire. Her claws ripped apart enemies, her breath burned the fields, and with every step she took, the earth was stained red with blood. No one could stop the wrath of this lioness goddess, the blood feast and salvation. But then a problem arose. Sekhmet became uncontrollable. Her thirst for blood grew more insatiable, and she killed relentlessly. If this continued, all of humanity would be wiped out. I, now having calmed down, could not make Sekhmet stop. So, he devised a plan. He ordered hundreds of jars of beer mixed with pomegranate juice to be poured over the land where Sekhmet was rampaging. When Sekhmet saw the red liquid, she thought it was blood and drank it to quench her unyielding thirst. But as soon as she drank, she began to feel sleepy, tipsy, and eventually fell into a deep slumber. When she woke up, her wrath had subsided. Sekhmet was no longer the endless destroyer. She had transformed into a different goddess Hathor, the goddess of joy, love, and protection. The power of balance. The story of Sekhmet is not just about destruction, but also about the balance between wrath and compassion. The Egyptians believed that war was necessary to protect the kingdom, but if it got out of control, it could lead to devastation. Sekhmet represents wild power, a fury that can wipe everything out, but also a lesson about controlling it and turning it into something useful. Egyptian warriors prayed to Sekhmet before going into battle, hoping she would grant them strength and protect them from the destruction caused by her wrath. So now you have a deeper understanding of Sekhmet, the goddess of war and destruction, but also a symbol of control and compassion. We all have moments of anger. We all have times when we want to explode. But the most important thing is knowing how to control it, just like how Sekhmet eventually found peace within herself. So, what do you think? Can we control our anger, or will it control us? Let me know if you need any changes or adjustments.